nay chúng ta sẽ cùng nhau móc mẫu lót ly Noel có kích thước đường kính là khoảng 10 cm. Chúng ta sẽ sử dụng hai loại len. Một loại len có kích thước cỡ sợi là 2.0 mm và một loại len có kích thước nhỏ hơn 1.5 mm. Vì thế chúng ta sẽ sử dụng hai loại kim. Kim có kích thước là 2.5 mm và kim có kích thước là 2.0 mm. Ngoài ra chúng ta sẽ sử dụng một cái kim đánh dấu và kéo cắt len, kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc mẫu lót ly này nha. Với nền chính là mình sẽ sử dụng kim móc có kích thước là 2.5 mm. Và mình lưu ý mọi người số mũi móc ở mỗi hàng. Ở hàng đầu tiên chúng ta sẽ có là 14 mũi móc. Ở hàng thứ hai sẽ là 28 mũi. Hàng thứ ba sẽ là 42 mũi. Hàng thứ tư sẽ là 56 mũi. Và hàng thứ năm là hàng móc cuối cùng, chúng ta sẽ có 70 mũi móc. Như vậy là khi mọi người móc, mọi người lưu ý để có đủ số mũi ha. Tại vì mình sẽ phải phối màu cho nên là mọi người sẽ đếm số mũi xem có đủ hay không. Ở hàng móc đầu tiên mình sẽ sử dụng len màu đỏ để làm nền và mình sẽ phối len xanh để tạo hình cây thông Noel. Thì trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Mọi người quan sát cách mình tạo vòng tròn ma thuật nha. Sau khi tạo được vòng tròn ma thuật với hai mũi bính, mình sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này là 5 mũi kép đơn. Thì trước hết mình sẽ móc mũi kép đầu tiên. 1 2 3 4. Đến mũi kép thứ 5, khi mình kéo chỉ lần thứ nhất, mình sẽ dừng lại để phối len xanh vào. Đây mình sẽ kéo len xanh qua để hoàn thành mũi kép. Sau đó mình sẽ móc một mũi kép bằng len xanh. Và khi kéo đường chỉ đầu tiên, mình sẽ giữ lại ở đây và mình đưa len đỏ trở lại để hoàn thành mũi kép. Chúng ta sẽ tiếp tục móc với len màu đỏ. Bây giờ mình đã thực hiện được 6 mũi kép. Chúng ta sẽ thực hiện thêm 8 mũi kép màu đỏ nữa. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Sau khi hoàn thành xong 14 mũi kép, mình sẽ kéo vòng tròn ma thuật này lại. Và mình móc mũi dời vào đầu kép đầu tiên để hoàn thành hàng móc thứ nhất. Bắt đầu hàng móc thứ hai, ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép chung chân. Mũi kép thứ nhất, mình sẽ đánh dấu lại cái đầu mũi kép này. Mũi kép thứ hai. Chân móc tiếp theo, mình sẽ móc vào đây 2 mũi kép chung chân. Ở hai chân móc tiếp theo, chúng ta sẽ thực hiện cách móc như vừa rồi, tức là mỗi chân móc mình sẽ móc 2 mũi kép chung chân. Thì chúng ta sẽ thực hiện được tổng cộng là 8 mũi kép. Có nghĩa là chúng ta đã thực hiện 4 mũi kép tăng. Rồi, đến đây, qua chân tiếp theo này mình sẽ móc vào đây một mũi kép. Nhưng mình sẽ không hoàn thành, mình kéo chỉ lần đầu tiên. Đoạn len xanh mình còn phía bên dưới nè, mình sẽ kéo lên để thực hiện mũi kép.
Sau đó cùng chân màu đỏ này mình sẽ thực hiện một mũi kép màu xanh. Qua chân màu xanh này chúng ta sẽ thực hiện mũi kép tăng. Và mọi người nhớ kéo theo sợi chỉ màu đỏ nha. Qua chân móc tiếp theo chúng ta thực hiện một mũi kép màu xanh. Khi kéo được len một lần, chúng ta sẽ dừng lại ở đây và đưa đoạn len màu đỏ lên để hoàn thành mũi móc như thế này. Và cùng chân này chúng ta sẽ thực hiện một mũi kép nữa. Khi mình móc tiếp tục thì mọi người sẽ không có cầm theo sợi len màu xanh nha, mọi người thả sợi len màu xanh ra. Bây giờ chúng ta sẽ còn lại là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta còn lại 7 chân móc thì chúng ta sẽ thực hiện là 7 mũi kép tăng. Bắt đầu hàng móc thứ 3. Ở chân lên bính này chúng ta sẽ thực hiện một mũi kép. Mình cũng sẽ đánh dấu đầu kép này lại. Qua chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi kép tăng. Từ đây mọi người sẽ thực hiện thêm 3 lần cụm móc, một kép và một kép tăng. Đây, chân móc đầu tiên mình sẽ móc một kép. Chân tiếp theo mình móc kép tăng. Rồi mọi người sẽ thực hiện tiếp thêm 2 lần nữa nha. Ở cụm móc cuối cùng này, chân kép cuối này mình sẽ lùi lại để mình đổi len xanh. Đây, mình sẽ kéo cái len xanh này qua và hoàn thành mũi móc như thế này. Chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi kép. Chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi kép tăng. Rồi mình sẽ lặp lại một lần nữa cái cụm móc là một kép tăng. Rồi qua chân móc tiếp theo này mình thực hiện một mũi kép. Qua chân móc kế bên mình sẽ thực hiện một mũi kép bằng len màu xanh. Và đồng thời mình sẽ đổi màu len nha. Đó, mình sẽ đổi qua màu len đỏ. Cũng ở chân này nha, mình sẽ thực hiện mũi kép màu đỏ. Rồi, đến đây mọi người sẽ còn lại các chân móc còn lại. Mình sẽ móc 7 lần, cụm móc là một mũi kép và một mũi kép tăng. Đây, mũi kép tăng. Như thế này. Và mình móc hoàn toàn bằng len màu đỏ. Mình lặp lại 7 lần nha. Bây giờ mình đã thực hiện được một lần rồi nè. Mọi người sẽ thực hiện tiếp cho đến hết hàng móc này. Hàng móc thứ tư mình sẽ móc vào chân móc đầu tiên này là một mũi kép. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Sau đó mình sẽ thực hiện cái cụm móc là 2 mũi kép liên tiếp. 1
và mũi tiếp theo là mũi kép tăng. Sau đó mình sẽ thực hiện cụm móc vừa rồi là 2 mũi kép và 1 mũi tăng, mình sẽ thực hiện thêm 2 lần nữa. Sau khi mình hoàn thành cụm thứ nhất, mình sẽ tiếp tục thực hiện cụm thứ hai. Đi đến mũi móc cuối cùng của cụm thứ hai này, mình sẽ dừng lại để đổi thành len màu xanh. Khi đổi thành len xanh này, chúng ta vẫn tiếp tục thực hiện theo công thức vừa rồi, có nghĩa là 2 mũi kép và 1 mũi tăng. Đây, chân móc tiếp theo mình thực hiện mũi kép thứ nhất, mũi kép thứ hai và 1 mũi tăng. Như thế này là mình đã thực hiện xong một cụm móc. Mình sẽ thực hiện thêm 2 lần nữa cụm móc với len màu xanh này. Khi mọi người móc thì mọi người kẹp luôn sợi len màu đỏ vào nha. Đây, mình sẽ cho mọi người xem bề trái của nó là như thế này, nó sẽ không có lộ được cái đường len mà mình kéo theo nè. Rồi, sau khi thực hiện xong các cụm móc vừa rồi, qua chân tiếp theo này mình sẽ móc một mũi kép màu xanh và mình sẽ đổi luôn thành màu len đỏ nha, như thế này nè. Sau khi đổi len xong, chúng ta vẫn thực hiện theo công thức. Mình đã thực hiện được một mũi kép, mình thực hiện tiếp mũi kép thứ hai và tiếp tục là một mũi tăng. Bây giờ mọi người sẽ thực hiện theo công thức và mọi người sẽ lặp lại cái cụm móc 6 lần. Và bằng len màu đỏ này chúng ta sẽ móc cho đến mũi móc cuối cùng. Khi mình đã thực hiện xong 6 cụm móc, mình còn lại một chân móc cuối cùng này, mọi người sẽ móc vào đây là một mũi kép và mình sẽ kết hàng để kết thúc hàng móc này. Hàng móc thứ 5, ở chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc vào đây là một mũi kép. Chân móc tiếp theo mình thực hiện một mũi kép. Chân móc kế bên mình thực hiện một mũi kép. Như vậy là mình đã thực hiện 3 mũi kép liên tục. Chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi tăng. Từ đây mọi người sẽ lặp lại cái cụm móc này, 3 mũi kép và 1 mũi tăng. Mình sẽ lặp lại 2 lần nữa. Đến đây mình sẽ tiếp tục thực hiện theo cái cụm móc, nhưng mà đồng thời mình sẽ đổi màu len. Ở 3 chân tiếp theo này mình sẽ móc là 3 mũi kép lần lượt. 1 2 và mũi thứ 3, và đồng thời ở đây mình sẽ đổi qua màu xanh. Đến chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện là mũi tăng.
Sau đó là mình sẽ tiếp tục thực hiện theo công thức, và bằng len màu xanh thì mình sẽ lặp lại cái cụm móc 3 kép và 1 kép tăng 3 lần. Khi thực hiện cụm móc cuối cùng này, mình sẽ đổi qua len màu đỏ và mình sẽ cắt luôn cái đoạn len này. Mình cắt luôn đoạn len xanh nha. Từ đây mình sẽ thực hiện theo công thức bằng len màu đỏ và mình sẽ đồng thời kẹp luôn cái đoạn len xanh vào. Khi móc đến cuối hàng, chúng ta sẽ kết hàng và mình kết thúc hàng móc này luôn. Mình sẽ bắt đầu móc cái phần thân cây. Ở đây là mình sẽ đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, chân móc thứ 6, mình đưa kim vào chân móc thứ 7. Mình dùng len màu nâu đậm này và mình kéo len lên. Mình móc lên 2 mũi bính. Ở đây mình sẽ móc luôn vào cái chân lên bính này là 1 mũi kép. Và mình móc lần lượt mỗi chân 1 mũi kép, mình sẽ móc 5 mũi kép. 1, 2, 3, 4 và mũi kép thứ 5. Mình thực hiện mũi kép thứ 5 xong là mình sẽ cắt len nha. Ở đây do là đoạn len của mình còn ngắn cho nên là mình móc luôn. Rồi, như thế này. Mình sẽ dùng kim khâu len để mình mai cái phần len thừa này, mình giấu cái phần len thừa vào bên trong. Đến đây mình sẽ thực hiện các hàng viền này. Hàng viền này sẽ được thực hiện bằng len màu trắng. Mình sử dụng len trắng này. Bắt đầu từ điểm cuối cùng của hàng lá này mình sẽ móc luôn vào. Mình đưa kim vào và mình kéo len lên. Mình sẽ kéo len lên nha. Rồi mình móc lên là 3 mũi bính. 1, 2, 3. Phía dưới này mình sẽ bỏ đi một chân móc. Mình qua chân tiếp theo mình móc 1 mũi dời. Rồi mình lại móc tiếp 3 mũi bính. Ở dưới này mình bỏ một chân, qua chân tiếp theo mình móc 1 mũi dời. Đó, như vậy chúng ta sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi ha, 3 mũi bính. Bỏ một chân, qua chân tiếp theo mình móc mũi dời. Đó, chúng ta sẽ cứ lặp lại như vậy cho đến khi đụng vào cái hàng lá ở bên đây. Cái cụm mà mình lặp lại này mình sẽ thực hiện là 27 lần. Với phần ngôi sao trang trí này mình có hướng dẫn ở clip ly cà phê Noel, cho nên mọi người chịu khó xem lại clip đó giùm mình nha. Với len và kim thì mình đã giới thiệu ở phần đầu video. Sau khi mà mình móc xong cái ngôi sao nè, mình sẽ dán ngôi sao vào đây. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành xong cái lót ly rồi.
Như vậy là chúng ta đã móc xong mẫu lót ly đón chào Noel năm nay. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc mọi người móc len vui vẻ và có nhiều sản phẩm xinh xắn. Hẹn gặp lại mọi người trong những video sắp tới.